Là các bạn đến với Thế Giới Slam, hôm nay mình sẽ review cho các bạn xem là những slam mình đã slam. Đầu tiên đó chính là một cái slam mây, mình đặt tên đó là tình yêu của cô, tại vì mình đã cho vào đây một cái charm của chú cô rất là dễ thương. Bây giờ mình sẽ hũ slam này á, mình đã bỏ mùi hương là sữa nên rất là thơm luôn các bạn. Bây giờ mình sẽ chơi thử cho các bạn xem nhé. Mình rất thích những cái lam xốp này các bạn, vì cái tiếng kêu nó rất là khá luôn. Our dreams are where you'll find me.
trộn lên á thì nó sẽ ra một cái màu xám, cái màu xám cho nhẹ đó các bạn. Mình rất thích cái chom hình cái kem này tại vì nhìn nó rất là đẹp luôn. Bây giờ mình sẽ chơi thử nó nha các bạn. Comment cho mình ở phần bên dưới nhé. Và đừng quên đăng ký vào nút Thế Giới Slime để theo dõi.